Vân Nam nổi tiếng với hẻm núi Hổ Nhảy, là một trong những hẻm núi sâu, hiểm trở và ngoạn mục nhất thế giới. Nơi đây có độ sâu 3.900m, chiều dài khoảng 15 km, được chia cắt bởi dòng sông Kim Sa. Sông Kim Sa chính là phần thượng nguồn của sông Dương Tử. Lượng nước chảy dữ dội nhất là vào tháng 7, tháng 8 mùa mưa. Ngoài hẻm Hổ Vồ thì núi Tuyết Mai Lý cũng là một địa danh nổi tiếng, nên là người dân địa phương họ treo ảnh những địa điểm nổi tiếng cùng với độ cao tương ứng để bán bình oxy nè. Nói qua chút về núi Tuyết Mai Lý thì đây là một dãy núi ở khu tự trị dân tộc Tạng thuộc Địch Khánh, Vân Nam, Trung Quốc. Nơi đây nổi tiếng với 13 đỉnh núi tuyết trắng quanh năm. Đỉnh cao nhất thì lên tới 6.740m, là đỉnh núi cao nhất ở Vân Nam và là một trong những ngọn núi chưa từng có ai chinh phục thành công trên thế giới. Lý do không có cáp treo lên đỉnh núi Tuyết Mai Lý vì đây là ngọn núi linh thiêng bậc nhất trong văn hóa Phật giáo Tây Tạng. Do vậy mà nơi đây được bảo tồn nghiêm ngặt. Du khách chủ yếu chiêm ngưỡng cảnh quan hùng vĩ từ xa tại các đài quan sát ở chùa Phi Lai Tự hay là Wu Nông Linh. Ngoài ra thì có thể khám phá làng Vũ Băng của người Tạng hoặc là đi bộ đến sông băng Minh Dông ở chân núi. Bạch Thủy Đài này thì nằm ở độ cao 2.380m và trải rộng trên diện tích khoảng 3 km. Địa danh này được hình thành bởi nguồn nước suối giàu canxi carbonat trải qua hàng nghìn năm khoáng chất kết tủa tạo thành những tầng đá xếp chồng như ruộng bậc thang. Để lên được trên này thì mọi người thường thuê la hoặc là ngựa ở dưới chân núi đi lên. Nào giờ hãy đi đến trung tâm của Shangri-La. Vùng đất này tọa lạc trên cao nguyên Thanh Tạng, có độ cao khoảng 3.300m. Bò lông dài là loài động vật đóng vai trò sống còn của người dân Shangri-La. Thịt và sữa cung cấp dinh dưỡng để chống lại cái lạnh ở độ cao 3.000m. Trong khi phân khô của chúng được dùng làm chất đốt quý giá trên thảo nguyên không có cây gỗ. Sừng được dùng để chế tạo lược. Bộ lông dày là để làm dây thừng, dệt thảm, đan áo ấm và làm lều bạt. Hiện mình đang sải bước ở thành cổ Ánh Trăng, tên chính thức là Du Cơ Dung, là thị trấn Tây Tạng cổ kính hơn 1.300 năm tuổi tại Vân Nam, Trung Quốc. Nằm ở độ cao 3.200m, nơi đây nổi bật với kiến trúc nhà gỗ sơn trắng, con đường lát đá cổ kính và từng là trạm dừng chân quan trọng trên con đường Trà Mã cổ đạo. 6:30 rồi mà vẫn còn mặt trời. Này khi 9 giờ ấy. Khi đến nơi mà người Tây Tạng sinh sống thì mọi người rất dễ bắt gặp những tòa bảo tháp màu trắng như thế này. Bảo tháp này còn được gọi là tháp xá lợi, được xây dựng để lưu giữ xá lợi của các vị Phật, Bồ Tát hoặc là các vị cao tăng đã viên tịch. Ngoài ra chúng cũng được dùng để cất giấu kinh sách cổ hoặc các vật phẩm linh thiêng để bảo vệ vùng đất đó. Người Tây Tạng thường đi vòng quanh tháp theo chiều đồng hồ để tích lũy công đức và cầu nguyện bình an. Cấu trúc của tháp thì thường gồm 5 phần, đại diện cho 5 yếu tố cấu thành vũ trụ theo triết học Phật giáo. Đế tháp vuông tượng trưng cho đất, bầu tháp tròn tượng trưng cho nước, chóp tháp hình nón tượng trưng cho lửa, lõm tháp hình bán nguyệt tượng trưng cho gió, tháp hình ngọn lửa hoặc mặt trời mặt trăng tượng trưng cho không khí, không gian. Khi màn đêm buông xuống, thị trấn được thắp sáng lãng mạn. Bạn có thể ghé thăm các quán bar sôi động hoặc tìm đến những quán trà kiểu cổ xưa để thư giãn và thưởng thức trà bơ. Thức uống được tạo nên từ sự kết hợp của trà phổ nhĩ và bơ lấy từ bò lông Tây Tạng. Ngoài vị chát và béo thì còn có vị mặn của muối. Trung tâm thành cổ là quảng trường Ánh Trăng, người dân thường nhảy múa vào buổi tối. Có đống lửa kìa. Chị gái mặc áo trắng tóc dài phía trước, gãy cả hai chân mà lắp chân giả đi lại như bình thường thế này. Lần đầu tiên mình nhìn thấy. Quay gì á? Quay gì vậy?
Giờ hãy cùng mình đi lên đỉnh đồi trung tâm của thành cổ. Đây là bánh xe cầu nguyện khổng lồ hay còn gọi là Kinh Luân, nằm trên đỉnh đồi tại công viên Quy Sơn bên trong thành cổ Ánh Trăng. Đây là một trong những bánh xe cầu nguyện lớn nhất thế giới, với bánh xe cao khoảng 21 m và nặng tới 60 tấn. Xoay bánh xe này là một phương thức để thực hành tôn giáo, tích lũy công đức và tịnh hóa ác nghiệp. Ở đây là 7 giờ rồi mà cảnh còn như thế này. Ở đây không biết mấy giờ là giờ nó tắt nắng nhỉ? Cờ cầu nguyện Tây Tạng là những giải cờ sặc sỡ hay còn gọi là lung ta, là biểu tượng văn hóa tâm linh của người Tây Tạng. Chúng thường được treo lên trên các đỉnh núi cao để cầu bình an, may mắn và lan tỏa những lời cầu nguyện theo gió. Mày吃的多？啊？买这么多？我没打开。买回来当礼物啊？Cổng bay quá, nó bị rơi á. Bình oxy ở đây có 80.000, nãy ở hẻm Hồ Vồ bán tận 150.000. Tối đến mình đi ăn bò lông. Bò lông Tây Tạng thì đắt hơn bò thông thường từ 2 đến 5 lần tùy thuộc vào dạng bò giống nguyên con hay dạng thịt. Bò yak thì sinh trưởng rất là chậm, mất ít nhất 4 năm để trưởng thành, sống ở vùng núi cao khắc nghiệt và sản lượng khan hiếm nên giá trị kinh tế cao. Bò thường thì từ 30 đến 50 triệu một con, trong khi đó bò lông Tây Tạng lại từ 50 đến 200 triệu một con. Thêm miếng nữa. Cái này biết là cái gì ta? Vậy cho đại vào. Mì cho chín. À, bú dụng à? Ngày hôm sau mình có thuê người đến khách sạn để trang điểm và thuê quần áo của người Tây Tạng. Ủa sao trong này nó biết nháy đèn nhỉ? Giá là 200 tệ một người. Phòng khách sạn ở đây có hệ thống sưởi dưới sàn khá là ấm. Hai chị em. Giờ hai cô gái Tây Tạng sẽ đến tu viện Tùng Tán Lâm, là tu viện Phật giáo Mật tông Tây Tạng lớn nhất tỉnh Vân Nam. Đoạn bay flycam này thì mình đã đứng vào một góc ít người qua lại. Sau khi bay lên khoảng 5 phút thì mình mất kết nối giữa tay cầm và máy bay. Chiếc flycam của mình đã hạ cánh trên một trong các mái nhà của tu viện. Mình đã rất hốt hoảng đi theo hình ảnh và định vị của lần cuối cùng flycam hạ cánh gửi về bộ điều khiển màn hình. Sau đó thì mình phát hiện ra rằng Shangri-La là một trong những khu vực bị hạn chế và cấm bay flycam nghiêm ngặt theo quy định hàng không mới nhất tại Trung Quốc. Các địa điểm du lịch nổi tiếng, thành phố cổ và các khu vực nhạy cảm đều yêu cầu xin phép đặc biệt. Ở các điểm nhạy cảm này thì đều có các bốt công an đi kiểm tra trật tự. Mình đã làm gì trong tình huống này? Mình đã đi vào tu viện chính cầu nguyện để mong flycam tự rớt từ trên mái nhà xuống. Nghe có cạn lời chưa? Ha ha, vừa đùa đó nghe chưa? Mình đã đi ra chốt công an và nhờ các anh công an tốt bụng lấy giúp. Các anh công an ở đây nhìn vào vị trí chiếc flycam rơi lần cuối cùng và đoán được là ở trên mái nhà nào. Sau đó đã trèo lên mái nhà và lấy flycam về cho mình. Sau đó thì hai anh còn dặn là không được tự ý bay ở đây, đây là khu vực cấm bay. Nếu làm đúng quy định thì mình sẽ bị lực lượng chức năng địa phương lập biên bản phạt tiền và thậm chí là tịch thu thiết bị. Mình còn nói là em là khách du lịch,
Em chỉ quay video kỷ niệm thôi chứ không quay những thứ nhạy cảm. Hình như các thầy đang làm lễ ở đây. Được xây dựng vào năm 1679 dưới thời vua Khang Hy nhà Thanh theo chỉ dụ của Đạt Lai Lạt Ma thứ 5. Đức Đạt Lai Lạt Ma là nhà lãnh đạo tinh thần cao nhất của Phật giáo Tây Tạng. Cho đến hiện nay thì đã đến đời thứ 14. Đức Đạt Lai Lạt Ma thứ 14 đã được công nhận là hóa thân của Đức Đạt Lai Lạt Ma thứ 13 khi cậu bé vừa tròn 2 tuổi. So high, feet on the ground, but I still get by. The rules were made for someone else to try, but not me, not me. They said slow down, son, take your time, but I was born running every stop sign. Sky is the limit, no chance to hold. Phải đến chết chứ. Ai, 알았어.好，对对，谢谢。这个你这样这个，从那里配对的。当然是什么地方的有？哦，这个比起码还有意思一点。哎，这个毛有那个别的颜色吗？黑的只有黑的很多，白的没有了。啊，白的很少很少。白很少。对，白的。Màu trắng á, khoảng là 10 vạn con mới có một con. Ồ. Thì toàn là màu nâu, màu dừa đen. 哦，你给它什么呀？改一下这个金壳面，要改的，它花皮筋。可以进来一下吗？他会不会踢我？这个也长者吗？一样的，它是青稞粉跟玉米粉做的。嗯，这是五香的，这个是白那个原味的这种。刚才我尝试了，刚才。
Chứ cơ tâu sư máu nhiều từ đâu mà. Cái đấy là cái gì hả em? Trông như cái bánh dày ấy. Nó là bánh sữa nhưng mà mới có ăn. Khoai tây gì bé tí này. Củ yến. Nán mấy? 15。 15。这两个15啊， 2个15。然后这个全部15是吧？ 15一盒还是全部一？ 20个不。 Ý. Ở Hà Khẩu nó chỉ bán có 35 tệ một giỏ thôi. Còn đó là cái loại ngon ấy, loại hoa Hà sen Khẩu này 35 ngon. tệ, ở đây bán 60 tệ. 欢迎大家来到世界的大航海伊拉克草原。本店今日新品推荐各类藏式咖啡、新鲜牦牛奶、牦牛酸奶、鲜。 Oink, oink.